Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C-Thăng.net. Bài số 10, lấy một đối tượng trong AutoCAD. Đầu tiên mở Visual Studio. Mở lại dự án mà chúng ta làm trong lần trước. Chúng ta sẽ tạo một lệnh mới với chức năng lấy một đối tượng. Chúng ta đặt tên lệnh mới là GetEntity. Tiếp theo bên dưới thuộc tính block sẽ là một hàm. Chúng ta sẽ tạo một biến document để lấy bản vẽ hiện hành. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến editor. Khai báo một biến Prompt Entity Option và hiển thị bên dưới command line với yêu cầu người dùng chọn một đối tượng trong bản vẽ. Thiết lập các thuộc tính của Prompt Option. Người dùng phải chọn một điểm. Khai báo một biến Prompt Entity Region để lấy một đối tượng trong bản vẽ mà người dùng đã chọn. Kiểm tra tình trạng và lấy kết quả người dùng nhập vào. Nếu người dùng chọn một đối tượng trong bản vẽ thì chúng ta sẽ tạo một thông báo với nội dung người dùng đã chọn đối tượng loại gì bên dưới dòng lệnh. Nếu người dùng bấm phím ESC thì chúng ta sẽ tạo một thông báo với nội dung người dùng đã không chọn đối tượng nào hoặc có lỗi bên dưới dòng lệnh.
Bạn chọn Build Solution. Tiếp theo, bạn hãy mở AutoCAD để tiến hành chạy câu lệnh bạn mới viết. Bạn gõ câu lệnh Netload để tải tập tin DLL. Để kiểm tra xem lệnh này, bạn hãy vẽ một vài đối tượng như đường tròn, đường thẳng, đường polyline, vertex. Bạn gõ câu lệnh mới mà bạn mới viết là Get Entity. Bạn chọn lần lượt các đối tượng mà bạn mới vẽ, bạn sẽ thấy câu lệnh trả về loại của các đối tượng như là Circle, Line, Blue Polyline, vertex. Bạn nhấn nút Enter để lặp lại lệnh Get Entity để kiểm tra một lần nữa. Lần này bạn hãy thử nhấn ESC nút để xét trường hợp bạn muốn hủy lệnh Get Entity. Bạn sẽ thấy xuất hiện một thông báo rằng bạn không chọn được đối tượng nào hoặc có lỗi. Bạn đã viết thành công câu lệnh lấy một đối tượng trong bản vẽ. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích, nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.